Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với MediaMart. Thì hôm nay mình giới thiệu đến các bạn dòng sản phẩm máy sấy của Coex, máy sấy heat pump. Thì đặc điểm của dòng này thì nó là dòng cao cấp. Máy sấy thì nó sẽ có 3 dòng, một là dòng thông hơi, hai là dòng ngưng tụ và ba là dòng bơm nhiệt hay còn gọi là heat pump. Thì nó sẽ là heat pump thì nó sẽ là như nào? Heat pump thì nó sẽ là lấy cả gió nóng và cả gió lạnh để sấy. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn là dòng máy sấy heat pump cao cấp nhất của Coex. Cơ bản dòng này thì nó có những cái về sấy thông minh, sấy đồ hỗn hợp, sấy đồ mềm, sấy áo sơ mi, sấy chăn băng lông, chăn lông vũ, đồ trẻ em và áo khoác. Thì hầu như là nó có tất cả các tính năng ở trong một con máy sấy về. Và nó có thêm một cái nữa là khử khuẩn tia UV. Về bảo hành của con này thì nó sẽ là bảo hành 2 năm. Về bảo hành máy nén thì nó sẽ là 12 năm về động cơ máy nén. Thì ở đây mình sẽ cho các bạn xem bên trong của dòng máy sấy pump này. Đây. Thì dòng này nó sẽ có cả về sấy giày, kệ giày các thứ, rồi đầy đủ tất cả mọi tính năng.